Theo Ban Quản lý các khu chế xuất và công nghiệp Cần Thơ, thì trong 6 tháng qua, tổng doanh thu của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đạt hơn 1.555 triệu đô la Mỹ, đạt trên 55% kế hoạch năm. Trong đó, doanh thu của doanh nghiệp FDI đạt gần 314 triệu đô la Mỹ. Các khu công nghiệp của thành phố cũng thu hút được 4 dự án đầu tư mới, với tổng vốn đầu tư đăng ký trên 13 triệu đô la, đồng thời điều chỉnh 3 dự án đầu tư, tổng vốn đầu tư đăng ký tăng trên 1,7 triệu đô la Mỹ.